Cách gấp thuyền buồm bằng giấy. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một tờ giấy A4 nhé. Sau đó này, các bạn sẽ gấp đôi theo chiều dọc của tờ giấy vậy nhé. Tiếp theo này, mình sẽ gấp đôi tờ giấy lại như này. Mình sẽ gấp đôi như này để lấy cái trục để mình gấp cái đường tam giác cho thẳng nhé. Tiếp theo này, lại gấp tam giác. Một cạnh của tam giác thì các bạn sẽ miết theo cái đường trục này nhé. Tam giác còn lại thì chúng ta sẽ cũng làm tương tự. Gập ngược tờ giấy lên. Mặt này cũng làm tương tự như vậy nhé, gập ngược lên này. Chúng ta sẽ gấp vào để tạo thành hình vuông này nhé. Đan tờ giấy vào nhau này. Tiếp tục này, gấp ngược lên này. Gấp ngược lên này. Mặt này cũng tương tự, gấp ngược lên nhé. Lại dở tam giác ra này, tạo thành hình vuông này. Lại gấp ngược lên tiếp tục nhé. Gấp ngược lên này. Và chúng ta sẽ dở cái con thuyền này ra nhé. Đây, con thuyền này này. Đã được một con thuyền rồi bạn nhé. Còn muốn làm thuyền buồm thì chúng ta sẽ dở mặt này ra này, nhấc ra nhé. Gấp lại theo cái đường cạnh của con thuyền này nhé. Và cho cái phần tam giác này xuống bên dưới. Tương tự này, bên này chúng ta cũng sẽ nhấc ra này, nhấc ra nhé, gấp vào theo cạnh này và cho cái phần tam giác xuống bên dưới nhé. Đó. Lúc này là mình đã tạo được thuyền buồm rồi này. Đây, bạn có thể nhấc cái buồm ra này.